connection is not so good. Okay. We should know how Jesus became the Christ. Chúng ta apa pi cho nên đã sinh cái Giêsu khắc khi sinh thì kha để chúng ta căn thay lại khá thay khá pi chẳng mình xem. Many people know Jesus is the Christ, Christ Jesus. They do not know meaning. Chúng ta đúng căn simban đúng căn Giêsu cho Giêsu sinh thì cho mà đi bồi cái cho Giêsuและkhi khá anh thay được khẩu mi bồi trong cái nát xem. We should know how Jesus became the Christ. Chúng ta đang apa pi Giêsu khá để chúng ta khi chẳng thì khá căn thay được apa pi xem. If we do not know Christ, we cannot believe real Jesus. Chúng taต้องเองต้องkhiขณะthayในเราเสียจนGiêsuตัดกันสมิธครับ We are going to Acts 2:36. Acts 2:36 Israeliya sena ni bailam tanak kinsonganan kensi ni so simsimhi patseni boy pa ale Messiah a asal tang tika yang te ingal utia di. Amen. How Jesus became the Christ? Giêsu tu kita kriya hari jam on the cross. Yes, before cross, Jesus, after cross, Christ. Chúng ta do kan simta man to ke bailam tahan ke dah se bailam tahan mu ke In order to believe Jesus who is written in the Bible, we have to know Christ. chúng ta đang Giêsu đi hậu ta sinh thì xem na thay cái na ka sa hậu ta thay hậu If we do not know Christ, that is other Jesus, other gospel, other split. chúng ta khi ka xem để na thay rồi chọn thong thằng thong đang hậu ta se Giêsu cái nát se. Many pastors do not know before cross, after cross different. Nên chúng ta phải tập đi pastor tập đi để cho vài lần tạ hàng là vài lần tạ hung động như thế là xuất lòng chuyện mía ăn thay lâu ăn chim khổ phần lọ. We are going to 1 John 2:22. First John 2:22. Yes. 1 John 2:22. Asi atun au tuba licin baju asipun Yesu tu kri asenau ati tuka asi tubahi kriaju asi pare adona. Amen. Who is a liar? What is a liar? Who is a false pastor? Jesus is Christ. Christ is Jesus. They are false pastors. Nên chúng ta hậu đã xin thì sẽ cho Giêsu tu Christ sẽ Christ Giêsu xin thì cho mà coi là cả đây cái lý trình ba thế. We should know how Jesus became the Christ. Chúng ta đã làm cái gì mình cho Giêsu khởi đây chúng ta khi ở trong tình ha cần take off mà sẽ. Jesus means the one who will save. Emmanuel means God with us. This is the Christ. Chúng ta đang Giêsu cần thì mình Amina không cố định sĩ, Sinan Emmanuel cần thì mình đã sẽ Amina không cố. We can never discuss about Jesus without mentioning Christ. Chúng taต้องเน้นถึงคริสต์ให้เรามีบทประกอบกับมิลิชิมันเช่ Thus, one can never say he or she has met the Jesus without knowing Christ. chúng taต้องเน้นถึงเขาเด็กคนนักคริสต์ภาษิสิมันรอยิสุรอเราเนี่ยมวยกันเสียถึงคริสต์ต้องมีเรามีในสิ่งนั้นเสียต่อ I saw Jesus. Jesus is in me. Jesus died 2,000 years ago. ยิสุตัวกับมูยิสุตัวก็ต้องไอ้ที่มีตัวดีสิเจ้าแต่เป็นยิสุตัวคงทองที่อล้วนเสียแต่การที่ตั้งในภาษา This Jesus became Christ when he died and resurrected. อาศินานี่ทุนกันดูดูโจข้าตาคงทองที่อล้วนเสียอาทิมีปายิสุข้าใบลำจงนั้นที่นาเกตทานาพุ่งสิจุพุ่งนากันจนอาไม่ต้องสินากันเท่าที่เราครีอะอาโทษทางนาของคำนี้ทุนเนี่ยครีอะอะไรเป็นนักเสีย God has made this Jesus, whom crucified on the cross, Lord Christ. Chúng taต้องไว้ลำจงอ่ะถ้ามีไว้ลำจงอ่ะเท่าทานถ้าอีอ่ะเท่าทานมีกว่าเท่าละเสียบอยบ้าขี้กันตั้ง
This Jesus became Christ when he died and resurrected. Chúng ta tin Giêsu chủ vậy làm chung mình thác nạp phòng thọ thằng nạp phòng khấn ama Giêsu chỉ lâu thọ ta sẽ Jesus died and resurrected with the life of Christ. chúng ta tin nên chúng là Giêsu cần phải đi lắm bằng chỗ Giêsu đã thi chẳng trả sẽ là học thâu của mình thọ ta sẽ We are going to First Corinthians 15:20. anh còn chưa thế còn gì Yes. Kumanselo, detap tu hini asi kri tu chi na ting thota asi tu chi na kum I angin ni na dong kha thota asi belai ti na ama khan asi ama khan asi. Amen. If we want to go to heaven, we have to meet the life of Christ. chúng ta ban chung cai căn mua họ đã căn mua lại All the apostles preached and taught that you must believe in Jesus as the Christ. chúng tôi có một anh chị mình chỗ lấy ta nên giúp lại thế Giêsu chủ Christ ta nên giúp lại thế How can you meet the Christ? chúng ta nên tin ra căn giúp lại If you study Bible, you will meet the Christ. Bible ka phiên tê là tha tê là chồng bên xe cho nó đã mua lại In actual, it is written of Christ. The one who dwells in us is not Jesus, but the life who is Christ. chúng ta đang căn chung khoa sa mi ni chúng ta làm căn chui tu là cho là căn pe tu căn khoa sa mi ta họ đã sẽ Giêsu chứ mà We are going to Acts 9:22. làm cái tu này tôi sẽ Kumanselo, rồi đó bên Kumanselo, Paul kunchin tu atong chin namang I tu basaya asi tia achin ko nakha nilong akem tar pagka tamaskat kwa I uli judan ni khan at nagkaulaw. Amen. We must preach and spread out the word of Christ who lives in us. chúng ta đang nên chung nè căn chim linh họ bông là sẽ khi đó Giêsu bông là kilo căn chung mà khoa sai anh ông mi pa chỗ họ đã sẽ khi đó căn chim mọc thế However, not anyone can preach of Christ. chúng ta trong xin anh ní để khi có anh chim khẩu lâu God is looking for those who solve science and worship with the Spirit of Christ. chúng ta nên phát hiện để anh giáo mình là họ đã giáo Giêsu bia mi cái sẽ lâu họ đâu đi khi anh em mình là giáo mình là thế Amen. We are going to John 4:23. John 4:23 John 4:23. Kumanselo, pasyan abyak takni ni tun parale betakin abyak sangka arayo I ikahi akansang gidantokin abyamin hari pani adu I tuwansi. Amen. And verse 24. 4:24 Yes, 4:24. Abyatun hani tun parale betakin abyak akasitiya. Amen. God is a spirit. This spirit is Christ. chúng ta cứ phát hiện về đại thế sao cho đại thế khi phát hiện là khi cái khăn mo However, God does not accept the worship if people worship God with the old self, body of sin, body of death. chúng taต้องเน้นทุนเนี่ยphát hiện choอาคาต้องมีสกุลนั้นกันเชื่อมจังมันตรงนี้Giêsu long việc nạp thong lệ nên chúng này Giêsu giúp nạp thong lòng gió để đặt gió phát hiện lung tổng họ thì lâu Body of death and the sinful nature, the worship with the sinful nature belongs to this earth. chúng ta đangกันเชื่อมจังมันcâu kết xuân nạp thì hiện phát hiện thắng thật cần tìm cho đây đã sẽ câu kết xuân nạp cho họ đã anh ấy tu sẽ có chia Satan chúng ta Satan mình dùng mình sẽ nạp thế That is why God does not receive it.
Dulu apa ini dunia kau kecuali nabi he, kamu satu pasien ini dunia atau kamu nakso. Because God is the split and God is the world. God split is Christ. Jadi jadi ada pasien tu dia se, cara se, tu cara tu harus ada om. God's word is the word of Christ. Therefore, through the Bible, you must learn Christ and know Christ. Chúng pasien dia kan timi tu harus ada om. Kri na om le, chúng tu kri tu kan thai kon nak kata dengan dia kan cong lah. Bible. We are going to Matthew 18:20. Matthew 18:20. 1920. Sa pamilin pagkipatong na ipunaka kaisong na sila pauwi kaya. Amen! Having the spirit of Christ crucifying our nature on the cross is the worship according to the Bible, although only 2 to 3 people are worshiping. Chúng ta cho nên thun nè, ban đi bắt không ăn thịt cho, để ta xin đừng lung đùa nạp xe cho lòng xin lỗi. Giêsu xin lòng Christ à thấy mi tắc tắc ban đi thum tê lệ, bắt hiện ăn thằng thật nạp đúng không? Bồi bà bắt hiện thật xin là ông bèn lạc làm nạp xe. Amen! Remember, where 2 or 3 people gather worship refers to the worship of truth through Christ. Chúng ta chụp ban đi bắt không tê trong đấy Christ cả in Christ khao bắt hiện ăn thằng thật xe cho. Hầu đã ông pina Christ ông pina để xin đầu đêm. It refers to a place where you study and the worship is the word of Christ like you do. Chúng ta cho nên thun nè, kan đi lập tên là kan phi lâu đình cho, bắt hiện khao ông nạp Christ gì chú Christ đủ nạp cái ban đi bắt không tê bắt hiện kan thằng thật trong á, để tất quả bồi bà này ở ông pina làm kan thôi. Amen. The worship with the old self, 바주버신 바주버테스, and the simple nature cannot be accepted to God. Chúng ta trong là xin nan kan xin tăng ban tụi nên chúng ta chú Giêsu lòng ngày buổi câu kẹt khi xuân nạp vì hẹn khăn nên chúng này bắt hiện khăn thằng ta sẽ trốn để đã cho bắt hiện này châu ham ó châu ham đó. Because God is the split and God is the world. God's split is Christ. Chúng ta thấy ta bắt hiện chỗ dia si tharau si chú abia là tharau khi ông cha ajung tu na phong này hết khi in kan ju bọc kan dia học thế. God's word is the word of Christ. Therefore, through the Bible, you must learn Christ and know Christ. Chúng ta thân khi con kha cho mà đủ ý khi con kha thiêng đểกันthay khổ ta kha ta đi là dây ta kan cho háo Bible để kan cho mấy Bible kha kan về lo khi con thay khổ thế đó. We are going to Galatians 4:4. Galati pali ta ta tuần thì cười cho. Mình sẽ hỗ trợ chú ông thạc sĩ ba là trên nhà khoa kha ông cha nhưng xung khăn ông cho ý là mình mới bị ta khăn ông. Amen! Galatians 4:4. This is Jesus. Nên dunia Galati angan pali cho hin cho đã chim bi se Giêsu. God sent his son, born of a woman, born under the law. Chúng ta cho dây tê phát hiện nế vừa lấy ăn khai dây chung đã chuộc tê nu chung lẽ ngồi về ta chuộc như thế. Yeah, this Jesus means is the one who will save, not one who saved. Chúng ta cho hi cho công đã chết Giêsu lòng anh đi na khắp tu xin hà lại thì na công thế. The person who came to this earth under the law and was born of a woman was Jesus. Chúng ta từng vừa lấy chung arắc ra y nói về ta chuộc mình lẽ nu chung mình chuộc mình thấu đã chết Giêsu. To believe Jesus is to start life under the law. Chúng ta từng nên chúng ta cần thiết là đừng cho Giêsu cho nói bia học học nào.
Lord mean is our simple nature, older self, body of sin, body of death. Nói việc tôi sẽ đã sẽ cầu kẹt xuôi nạc lia để akan thẹn tập tu khá xuôi nạc lia để akan hung sắc tu khá đây là sẽ nói I haven't been saved yet. You must be saved through the gospel of Christ. chúng ta đã nên chuan nia các mình khắp nạc các tình đầu vì sự Giêsu thong chỉ là với nào thong ấy Christ thong ấy. Many people, Jesus mean is the one who will save. They do not know. Jesus mean is the one who will save. Giêsu tí mình chuan em chuan nia Giêsu thong khắp nạc các sự mình cần bị sẽ Giêsu đã ani nạc khắp tu lại thì sẽ nạc ama trong chỉ là với ama khắp Christ akan nạc thong lòng Christ thì khắp nạc sẽ. Remember, Jesus mean is not one who saved. Thì lâu đấy các bạn Giêsu cần tìm cho asulam đây đã sẽ ami nạc khắp tu linh. If we want to go to heaven, we have to meet not Jesus. You have to meet Christ. Chúng ta đang bắt chúng cái là đua trên nào ta cần tận học sẽ. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Với ba thì ao vi tha bao chú dùng ra người ngàn mù lại. Lord mean is not Jesus. Lord mean is the Spirit Christ. Với ba kan tìm cho Giêsu trên nào xem không? Với ba tìm cho Christ nào trên nào xem. We are going to 2 Corinthians 3:17. Second Corinthians 3:17. để đó. Idon i boy pa tini vi tharao si boy pa tharao nak hum pau a luat nak Amen. What you mean Lord? Lord mean is the Spirit Christ. Với ba tìm cho trên asulam sẽ Christ nào ta với ba tìm sẽ. Jesus mean is the one who will save. Giêsu đi asulam cho. Jesus, who did not have sin, came to this earth under the law, and God commanded sin into his body. Giêsu cho nói về tăng lễ học xong đã chúa, núi xong đã chúa mình sẽ anh ấy cho bắt chiên này ama xong mà số nặng viết để cả khít bị bà sẽ. Men are all sinners. Mình không có bao hi, mình xuôi đi cái sẽ. Even though nobody teaches children how to lie. Thế luôn là chú luôn là tôi phải lên chúng ta áo nó lên đi chim, xa đây đi chim trốn việc mình, tôi nuôi là bà các người đầu tiên đi chim ăn chim đi cho. They know how to as times goes by because of the body of death, older self, body of sin, body of death. Nên chúng ta ngắt chia hình nuôi là bà này trốn việc bắt miệng xin là đầu tiên nên chúng ta câu cách xuôi nặng để thuộc cái gì á. Xuôi nặng như thế ha, anh thấy đi là mà để anh chiếm đi đó. Jesus became Christ after crucifixion on the cross and the resurrection. Chúng ta dân chú khi Giêsu chúng ta để akan thạch tập tu sinan, chúng ta để chúng ta akan buat tập cho Giêsu ka khi anh chân nạp nên chú khi kita akan buat ta. Remember, this was when God began to call him the Son of God. Chúng ta dân chú thông anh chúng phải khi chú họ bắt hiện apa thì ông nạp được đó. God has made this Jesus whom crucified on the cross, Lord Jesus Christ. Chúng ta dân thiên lão vài lần chúng ta khi bị bà cho Giêsu sĩ, Giêsu chú xuôi nạp akan thạch tập tu bà sĩ, xin anh khi thì mình cho xuôi nạp chúng akan thạch tu bà sĩ. We have to understand the Jesus who will save and the Christ who saved us. Chúng ta đang khi làm nên thiên lâu đình à, Giêsu tin mình cho, ami na khắp tu đình đi xin à, em chú na khắp tu đình khá, ama na khắp hồ lâu à, khi đi khăn, ami kia thế này akan khắp tu xe. We have to understand that Jesus means the one who will save. Christ means God with us. Chúng ta đang Giêsu cho, ami na khắp tu đình đi xe, khi đi mình cho, em luôn bắt hiện cái xin à, ông thế nào xe. The Lord accomplished salvation on the cross through Christ. Chúng ta đang vai khắp nát tan tìm mình cho, nên chúng ta học phong là khi không vào lòng hùng mình xe.
Therefore, no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Chú ta dùng cái chú nói bia rút là phong chân ác mi dây mất thiêm châu ta và thiêm bài thiêm châu ta anh sẽ đại được bài文tin ác số. We are going to Romans 3:28. Romans 3:28. Dạy ta theo anh nung chú phát triển hệ rằng ta xin nạp chú giúp nạp phong lâu lâu in asi nó dia ni tua ua ti ni tua nạp phong in asi lâu tia phải căn ti sang ha. Amen. What's mean law? Chúng ta nói bia chúng ta là gì? Law mean is a simple nature, old self. Nói bia thì mình chú xuôi là căn hệ chú xuôi là ông akan simple nói bia thế. Therefore, no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Chúng ta đừng nói bia tua là phong chân mi dây mất hết và thiêm bài cả thiêm châu anh sẽ được địa bài文tin ác số. If we want to go to heaven, we have to meet the Christ. Chúng ta đừng mang chụp cái này tụi nào đang huộc thế. We are going to Romans 4:13. Look at the Bible. Romans 4:13. Phần lý thầy thông, Roman phần lý thầy thông. Phát triển ni Abraham le ate pa na chú balay hi Abraham ta asilay ti India akam na iti India akam na chú Abraham ni kan no bia ka arak dut sa asilaw sinan sa ilo phát triển ka adumi phát triển ni miding in ataw rang sa tu akan asi. Amen. Therefore, no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Chúng ta đã lên chúng ta căn thầy bình thường lên chúng ta Abraham chú phát triển phá thì cho nào là nói bia chúng nào không xem không? Phát triển là chúng nào không xem được biết dây mà thế nói về chỗ nào không nên cho để ta cho phát triển phá sẽ có gì đâu. It is Jesus who became to this earth under the law and became the descendant of David. Chúng ta cho Giêsu cần tin cho hao đã ăn chuộc mình sẽ David tế thàn ăn chuộc mình sẽ anh ấy nói về ta qua sami phá sẽ. What do you think about Jesus, the son of David? Anh ấy cho David Giêsu cho hao chúng mình ăn chuộc mình sẽ David chỉ thà chúng mình ăn chuộc mình sẽ. What do you think about Christ? What do you think about Christ? Chú tí sẽ khi để hao chúng đã ăn chuộc mình sẽ là việc là đùa. The son of David, this is wrong. Anh ấy cho khi cho David chỉ thà sĩ thì mình chậm ham không? Remember? Ham không? Yeah. Remember? What do you think about Jesus, the son of David? This is correct. Chúng ta cho Giêsu cho họ đã sẽ David chỉ thà sẽ. But what do you think about Christ, the son of David? This is wrong. Chúng ta cho David họ đã sẽ cho khi để họ chỉ thà. Because because before cross Jesus, after cross Christ are different. Chúng ta cho vài lần tạ hàng ý vài lần tạ hàng là vài lần tạ mù chỗ khác mó khác nó. What do you think about Christ? You are the Messiah Christ, the Son of a living God. This is correct. Chúng ta cho Peter mới thấy tin rằng chỗ là họ đã để phát hiện và qua Giêsu Christ là gì, Messiah là gì thì xin khả. Many people go to church every Sunday. They do not know before cross, after cross different. Nên chúng ta biết tâm vì biết là ăn căng lắm mà còn làm để vài lần tạ hàng là vài lần tạ mù Adam là theo biết tâm tục ấy. They do not know Jesus means one who will save. Emmanuel means God with us. This is Christ. Different. They do not know. Chúng ta cho nên chúng ta Giêsu thì mình cho Amina khắp chúng ta sẽ lại khi thì mình cho Amina khắp chúng sẽ là khắp thầy có lỗi Giêsu là khi thì khắp anh nuôi anh chọn phép. We have to know Jesus is the Christ so that we can get salvation.
chúng ta dân Giêsu tu Christ gì thì Christ lòng này hen khắp nạ cần việc họ cần việc lòng á dùng ra nên là cần có lại. If we do not have the Spirit of Christ, we do not belong to Christ. Chúng ta dân nên thức này à, cái này được Christ sao cái này là cho ảo pha là cái sự không lâu, có chuyện pha là sẽ không lâu. Jesus means the one who will save. Jesus came to this earth born of a woman. Giêsu tu ảo chung chung với ta xem. Hả ảo chung nữa? Để mà chúa. Yes, Để and nu chung với chung với bà xem. yes, and with the flesh which was condemned sin. Chúng ta dân tu Giêsu cần tìm hiểu trong đây loan đã xin nói bia để xuôi phật đình lẽ, ama khá xuôi nạp loa xuôi phật đình á, vậy là mà thi đình á, vừa lẽ là thảm bà xem. Jesus came to this earth in order to fulfill the law. Chúng ta dân Giêsu vừa lẽ là nạp cho nói bia để đi đằng nạp ta đình á, bà xem. What do you think about Jesus, the son of David? We can say this is correct. Chúng ta dân nên phương này David ý anh chỉ thà mi chung nên ăn ra mi ba Giêsu cho cái chút nạp phong khắp nạp cần mua khó thì mình rồi. But what do you think about Christ? This is different. Chúng ta cho Giêsu cho chúng ta cho Giêsu chỉ là mình thao ta sẽ Christ chúng ta học chỉ thao ta sẽ. Amen, amen. We can. God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Boy ta thì mình cho vài là mắc năng tạ mình Giêsu cho học ta sĩ tí boy bà lên Messiah. He was called as Jesus before the cross, but was called as Lord and Christ after cross. Chúng ta Giêsu cần tìm hiểu cho lấy tất cả các năng ông sẽ vài lần tạ hà là Giêsu thì ông xin ăn vài lần tạ mua cho boy bà Messiah Christ thì sẽ. We are going to Colossians 34. Colossians 34. Amen. If we want to have a salvation, we can truly worship God when the Spirit comes into us. Nên nun nạp hậu sĩ tí Christ nun nạp tất cả tình hình cho bất kỳ anh sao Christ sao cả căn thằng thằng ấy cho Christ cho căn xin ông lo nun nạp tất cả từng mục khổ chế. We are Christ. Christ is God. Chúng ta từng căn này cho hậu ta đã căn xe Christ hậu ta đã xe Yeah, God is looking for someone who worships with the Spirit of Christ and the Word of Christ. Chúng ta bất thiện à dốc mình là Giêsu ý à bôi mình là xin lỗi à hào ý à bôi mình là Christ à bôi mình là chúng ta bất thiện này sẽ chốt ở bên mình là sẽ. Those who do not know Christ do not worship with God. Chúng ta chúng mình vẫn tục Christ thay lòng cho à hào à bia lòng mình sẽ bất thiện à bia lòng sẽ. They worshipped by the not God, devil. Chúng ta bôi hào ý à bôi mình là sẽ Satan party. We are going to second 1 Timothy 4:1-2. That's the motive there. Yeah, 1 Timothy 4:1-2. 4:1-2. Mai lay chung ni seo ni dum na ka an dum lai di achun ni tharau dum kha an dia an ngai kha lai to sia dum dia na kha an dum lai pia tharau ni tiang te in sim ki dum dia na ki ni sim mang ni na ni di in ni an dum dia ta na chung in a chuak ni ti an ni chu an sia kha khaidan na a thi ni Kêu linh ní áp tắc ta ý à ngon ni. Amen.
First Timothy 4, 1 to 2, they deceived by the devil. Nên chúng ta First Timothy 4, 1 to con ạ, chúng ta sẽ mai là trong đây là sao lại thế? Giúp na, họ đã đi lại thế? Con chấp bà đi, anh đi là lại. We must not become the worship of the devil. Chúng ta đang các thiết lập hình chú, các thiết chú, xây tầm bà này, control không đi lên, xây tầm bà giúp làm anh adia bị cần xin lập hình khắp cái tục như thế. You must know Christ right away and worship God through Christ. Chúng ta đã thấy là dây bắt tốc ở sĩ của họ đã anh giúp học sẽ Christ chúng bắt hiện được Christ nào cần học sẽ. The gospel is Christ. Why there is no other gospel? Chúng ta cho Christ lòng lòng nghe, người ta sẽ thông thả thì Christ là thông thả đâu mà. Christ is the image of God. Christ is the power of God. Christ cho bắt hiện này mùi xăm ở sĩ, bắt hiện trao ở kèn đi sĩ, bắt hiện vua ở kèn tụ bà sĩ. All who believe in Jesus Christ are saved by God. Chúng ta đã Jesus cho Christ ở sĩ thì Christ trao ở dùng mi bọc cho khắp là anh mù lại. If we study the Bible, we will meet the Christ. Bible hin na de lang mga si Bible hin na zong lang siya at hawda ng mula ti. If we belong to Christ, we are descendants of Abraham. Chúng ta cho kan ni cho Christ kan biyak ni Christ trao kan biyak cho ahaw kita kan sila. Emmanuel is God with us. This is Christ. Emmanuel ti bitu de da se patia kan sila. Chúng hawda se Christ. Christ is the good news of the best gospel. Christ ni cho thông thang ya de da se cho akam bo. For eternal life, you must believe in Jesus Christ, the one sent by God. Chúng ta cho nên thôn này à, căn này căn việc học cho Giêsu Christ trao thật phát triển các căn đó. Those who believe in Jesus as the Christ are born of God. Chúng ta cho Giêsu cho Christ thì azum mình nào cho phát triển chúng mình chuộc người ta đấy. Christ is the power of God. Christ is the good news of the law. Christ kan ti mình cho phát triển thôn là kèm tu pa, phát triển mua là kèm tu pa, phát triển mùi xăm kèm tu pa thế. The gospel of Christ is the best news, life and the power. Chúng ta thông thả kan te ni bọc thông đã sẽ Christ tu Christ nên đã ôm thôn na. We must have Christ as a Lord in our hearts. Chúng ta phải kết quả căn chân trong họ đã ôm sẽ Christ. God gives glory to those who believe in Christ. Phát triển ni số phận là apu na là phát triển ni abot pina cho Christ trao em phát triển ở điểm nào cũng cần sẽ. I hope you understand the gospel is Christ. Đừng đi là cái này. Giúp ni số Christ số thông thái amru sitika nên thế là cái đó. Amen. If we want to go to heaven, we have to meet the Christ. Anh chụp hai đứa con nào ta muốn đây. Bless you in the name of Lord Christ. Nên đi là cái Giêsu Christ mình sẽ thoát ra cái bệnh na. You are blessed in the name of Lord Christ. Ôi ba Giêsu Christ mình sẽ thoát ra không chỉ là một cô. Amen. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good. He died
so good. Christ is so good. Christ is so good. Christ is so good. He's so good to me. Let's pray all together. Dear Heavenly Father, I was born as a sinner with a body of death. Con qua các bữa nên chung nhà cây chung cân chuộc á đến câu kết luôn là hệ thống thì bà cái thế. The nature of sin, the old self, exists in me. Xin lan chú xua lạc bia để chúng ta các ngày kia mình là pha là cái đầu hàng đăng. I acknowledge old sin from the old self. Chúng ta chôn nên chôn liệt khi thong chôn chú câu kết xua lạc bia để chúng ta đầy đăng. Dear Heavenly Father, please take pity on me. Chúng ta đâm bồi ba ban chung không nên cầm ba cái chung ạ hem đột nạp đạp phạ nạp đột nạp hình này câu. The Spirit of the truth help me. Chúng ta chôn là chào thiêng nên là khi chào khăn cần nạp tha tôi chẳng sẽ lo. I am crucified on the cross through faith. Chúng ta chôn giúp nạp thong nên vài làm chung ạ câu kết xua nạp bia để cái thả thì đăng. Please accept my faith. Chúng ta chôn chú cái giúp nạp chú cái đầu hàng câu. Thank you for taking pity on me. Chúng ta chôn cái chung ạ chôn vụ nạp viết lại nạp nó lại mình chung ạ cả lộp tu. I am crucified my old self on the cross with Christ through faith. Chúng ta chôn vài làm chung ạ cái xua nạp liêu thì chúng ta thả thì xin nên chôn để cây mà chúng khi ạ sang phạt cái đăng. And receive the salvation. Chúng tin chôn không nạp đông cầm đăng. I am now the Son of God. Tu chú bồi bát bất thiên đi hạ hanu cái đăng. God is now my Father. Bồi bát chú cả ba sĩ. Thank you for study Bible today. Đến chôn adia chôn khôn nạp chan chan akan bet akan long alo. Dear Heavenly Father, Pastor Paul bless you. God give Pastor Paul great grace. Nên chôn là pastor Paul lại chung cột khăn lại akhale đi là dòng thân chôn nạp về xin lòng con ha. Please, God bless in Christ young people with Pastor Paul. Nên chôn là pastor Paul bằng anh hi bilau ha akhale Paul đi là ni sẽ chôn nạp chúng ta sẽ. Thank you for study Bible this morning. Là dia chôn khôn nạp tu chúng ta là akan bet mi chung akan bro akan lom tu. Dear Heavenly Father, bless Myanmar. Ran chung khom mi kampa koram tunga la san chôn nạp na ve ngai nạp ko se. Please guide the people of Myanmar to live with freedom. Chúng ta koram bi lạc nhận là giang phạt na ve ngai nạp thong im luat lắc tên ăn nung khô nạp phạt dengan tha kan jam. Pray that people of Myanmar will be able to all over coronavirus. Chúng ta arok hana koram ni luat sa nạp bia te rai bia te chung ăn luat khô nạp phạt dengan tha kan jam. Please join us above Pastor Paul. Chúng ta cho nên chôn net na phone na pastor Paul không tin chúng ta có. Please join the church with Pastor Paul. Nên chôn net pastor Paul ăn lên chôn na có ông tin câu tha. Bless those who are with Pastor Paul. Please bless and protect our young people with Pastor Paul. Pastor Paul azok khat ni ha hak se dong nawan ni lam koi ko tha an chu chu bu dong a ông tin ko tha. We are one family in Christ. Chúng ta chôn kan amma dong nam ma chung an nun na kata dinga. I am the Son of God. God is now my Father. Kay ma chôn
Patien kanung kapa kasi namato kapa na se. I pray in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Patien. God bless in Christ. Amen.